Mà xem đám cưới chúng tôi rất tưng bừng, bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi đông quá trời. Đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi. Đây nhẫn vàng trao nàng đến nước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Đám cưới chú rể thật hiền lành, không ai bằng được ông xã tôi. Đây những vàng trao chàng đính ước, mong ngày mai con đàn trâu đóng vui thật vui. Bà con ơi ra đây
tay mà xem. Đám cưới chúng tôi rất tưng bừng, bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi đông quá trời. Đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi. Đầy những vàng trao nàng đính ước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi rất tưng bừng, bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi đông quá trời. Đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi. Đầy những vàng trao nàng đính ước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Đám cưới chú rể thật hiền lành, không ai bằng được ông xã tôi. Đầy những vàng trao chàng đính ước, mong ngày mai con đàn châu đóng vui thiệt vui. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi. Đầy những vàng trao nàng đính ước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Chọn ngày 21 tháng Giêng năm Mậu Tuất 2018 âm lịch
dương lịch 8 tháng 3 để tiến hành làm lễ cưới cho hai cháu. Và hôm nay tôi xin đại diện Nam Đường xin được trình bày. Về phần lễ chính là Nam Đường chúng tôi có mang, thứ nhất là hai trầu rượu tay, thứ hai là cặp rượu hồng, thứ ba là mâm trầu, thứ tư gồm về nữ trang trang điểm cô dâu. Bên Nam Đường cha mẹ cho anh mặc rồi anh để xuống cho mẹ đi. Tiếp theo phần lễ phụ gồm có 5 mâm quả phẩm, trong đó có trà, rượu, bánh, trái cây.
trước kính lễ ông bà, sau hai họ dùng lễ hậu. Phần trình lễ phía Nam Đường chúng tôi đến đây xin hết. Trong phần trình có điều chi sơ sót, mong quý ông bà cô bác góp ý cho để buổi lễ được tiến hành tốt đẹp. Xin cảm ơn. Bây giờ phần Nam Đường cũng đã trình lễ, giờ đến phần Nữ Đường. Kính mời tâm, kính chánh điện địa phương, kính vị trị chánh, kính vị trường tâm, kính chư quan cùng quý quan khách có mặt trong này hôm nay. Theo quá trình của hai cháu tìm hiểu đến với nhau, cháu Thắm và cháu Phi, Nam Đường và Nữ Đường cũng chọn ngày làm rất tốt, ngày 21 tháng Giêng năm Hạnh Phúc, ngày đại đại tiếp cho đôi trẻ được nên duyên trầm vợ và được có dâu hiền trẻ thảo. Về phía Nam Đường thì tấn lễ thì những mâm chánh lễ rượu, những mâm chánh lễ trầu cao và mâm trầu và cặp rượu hồng gọi là chánh lễ. Còn lễ thì bánh trái hoa quả trước là cúng ông bà quá giảm sao ông bà cô bác cha mẹ cũng tiền để dùng và mừng cho đôi trẻ được nâng niu chồng vợ. Về phía nữ trang bên Nam Đường tôi cho cô dâu là một cặp nhẫn kim cương, và cặp nhẫn cưới rồi về cái này cũng như chồng vợ cũng như là cho một cái vòng tay để cô dâu. Thì bây giờ bên Nam Đường rồi bên Nữ Đường cũng nhận là bên Nam Đường tấn lễ. Thì bây giờ cô sao đi bên anh thật vui sao, những chiếc lá trên cao đang tung bay như đón chào, cầm tay của em và anh nói hãy đi bên anh đến trọn đời, anh biết không em đã vui thật vui. Em hôm nay là cô dâu, không ai vui bằng em đâu, ngắm chiếc nhẫn trên tay sẽ theo em qua tháng ngày, tình yêu của em là anh đó sẽ không ai thay thế được người. Em đang mơ về một ngôi nhà đầy trẻ thơ, mong mơ của em chẳng to lắng, được ngồi bên anh vào mỗi tối và được thức dậy cùng anh mỗi khi bình minh lên, rồi mình có những đứa con trai dễ thương giống bố, còn con gái thì đáng yêu giống em. Ngày hôm nay em thật hạnh phúc được làm cô dâu của anh đó, mình cùng hứa ngày mai sau sẽ không rời xa nhau, dù cuộc sống này thế nào bên nhau dấu cho khốn khó ta sẽ không cách xa bao giờ. Lá trên cao đang tung bay như đón chào, cầm tay của em và anh nói hãy đi bên anh đến trọn đời, anh biết không em đã vui thật vui. Em hôm nay là cô dâu, không ai vui bằng em đâu, ngắm chiếc nhẫn trên tay sẽ theo em qua tháng ngày, tình yêu của em là anh đó sẽ không ai thay thế được người. Em đang mơ về một ngôi nhà đầy trẻ thơ, mộng mơ của em chẳng to lắm, được ngồi bên anh vào mỗi tối và được thức dậy cùng anh mỗi khi bình minh lên, rồi mình có những đứa con trai dễ thương giống bố, còn con gái thì đáng yêu giống em. Cô dâu,
và nhẫn cưới. Thì bây giờ mời cũng như hai cô gia, hai cô gia bên ngoài vô đến từ đại chúng tôi gặp xã đi, và vô đứng đi cầu nguyện đức chí tôn Phật mở các lớn thiêng liêng cũng như con non trẻ được trăm năm hạnh phúc vậy ta. Rồi để ta cầu nguyện năm 21 tháng giêng năm Mậu Tuất ngài định đón đảnh hai cháu. Lại mập xuống luôn, mập xuống luôn. Rồi ngửa đắp luôn. Rồi chuyển qua ra ngoài luôn. Cho mượn hai cái dĩa không đi. Đưa cho mượn cho nó. Nè hai đứa cứ đứng ngang bình thường người ta chứ chắc là. Để chụp hình cái đứa đó. Bởi theo tam nhật ấy dở mâm trầu. Năm đường chúng tôi sẽ xin ba chủ hoa cho phép dở mâm trầu. Yêu lâu rồi bây trừ mới được nên chuyện đã bao trắng trong bây trừ nên nghĩa vợ chồng quả câu lá trâu tựa ta gắn bó dài lâu cảm ơn hai họ giúp ta dẫn lối bắc cầu em đẹp như trăng ánh trăng tròn chiếu mãi đời anh sống sánh chia nhau ngọt bụi cho nhau hạnh.
chỉ như thế thôi. Ta cầm tay nhau hứa yêu trọn đến mai đời sau, mong tình đậm sâu con đàn trao đổi yêu vui gia đạo nhà mình vui lắm. Rót nhau chung rượu ta cùng chúc mừng ngày vui, chúc cho hai họ dấu hiền rể cùng vẹn toàn. Hát vang chúc mừng mừng cho đôi lứa ngày vui, từng lời đã trao hãy yêu thương đến ban đầu.
đời Loan Phụng Hòa Minh. Sống vui hơn về đây mình có nhau luôn chẳng bao giờ buồn. Không
ai thương mình bằng tim hai đứa đâu anh, không ai cho bằng tình yêu em có cho anh. Về đây mình sống như tiên, một con đường trắng trinh nguyên, một căn nhà bé xinh xinh, một khu vườn tình. Em là dâu ngày cưới còn anh là chú rể, mời em đi theo anh, em đi theo anh, em theo anh về. Em là mây mưỡi hướng còn anh là trăng là bướm, anh đi nơi đâu, anh đi nơi đâu là em ở đó. Nơi nào yên mình tới vào nơi nào thơ mộng, nhất anh đưa em đi, anh đưa em đi, anh đưa em về. Chim còn bay về núi thì ta tìm nơi hạnh phúc, em đi theo anh, em theo anh về làm sâu nhà anh. Em theo anh về cùng đi trên khắp quê hương, xem quê ta nằm mộng mơ trong nắng trong sương. Về đây để thấy quê hương mình đang rộng lớn thanh thang, dọc ngàn một cõi mênh mang cùng trên mọi làng. Thương cho con tàu cùng chung như kiếp sân ga, sinh ra trong đời làm thân đưa khách đi xa. Tàu đi tàu bó sân ga, tàu đi tàu vẫn đi xa, tàu đi tàu đến quê ta để ta về nhà. Em ơi mau lên tàu, ta cùng nhau về quê hương muôn màu, nơi đó chỉ là bão hoa, nơi anh đã từng sinh ra. Đô thành đông đúc sông không quen, đưa nhau về quê sông cho yên, mặt người ta kêu là ai lúa, nhưng anh vẫn đứng tiếng lúa. Bên Nam Đường chúng tôi đã thỉnh họ và rước dâu về đến quê gia. Nam Đường chúng tôi xin thông báo về vấn đề hành lễ trên Nam Đường chúng tôi trước kính lễ chư tôn. Thứ nhất, thứ hai kính lễ ông bà quá giảng, thứ ba kính lễ ông bà đại tiền, thứ tư kính lễ cha mẹ công thanh thần dưỡng dục, thứ năm là bác chú cô cậu dì dượng, thứ sáu là anh chị quà tặng bạn bè quà tặng chúc hôn nếu có. Giờ xin hai họ giờ bây giờ xin ở trận bên phía nữ đường thì không lại chí tôn giờ giờ đây xin không không chưa ngồi xuất sát sát nhau ngồi chức cháu nó sát đi rồi ra ra hai chú ra. Ông tơ bà nguyệt sẽ duyên cho đôi vợ chồng trọn đời bên nhau. Cau trầu quả cưới đơn sơ, thiêng liêng duyên tình muôn vàn thủy chung. Ngày vui hai họ gần xa, chúc cho hạnh phúc vợ chồng đẹp đôi. Chúc nhau nặng nghĩa phu thê, chúc nhau nồng ấm yêu. Ngày thành hôn có một người yêu mãi một người, mừng ngày thành hôn có nụ cười chia sẻ nụ cười, mừng ngày thành hôn có một người yêu mãi một người, mừng ngày thành
duyên cho đôi vợ chồng trọn đời bên nhau. Cau chầu hòa cưới đơn sơ, thiêng liêng duyên tình muôn vàn thủy chung. Ngày vui hai họ gần xa, chúc cho hạnh phúc vợ chồng đẹp đôi. Chúc nhau nặng nghĩa phu thê, chúc nhau nồng ấm yêu thương. Thành hôn có một người yêu mãi một người, mừng ngày thành hôn có nụ cười chia sẻ nụ cười, mừng ngày thành hôn có một người yêu mãi một người, mừng ngày thành hôn có nụ cười chia sẻ. Một lần yêu khi biết yêu mơ mộng thật nhiều, mơ người yêu thủy chung, mơ tình duyên mặn nồng trọn đời say ngẫu trăm năm bên lâu. Trong giấc mơ anh là hoàng tử, anh đến bên em thật tuyệt vời, anh nhìn em thiết tha trong vòng tay hiền hòa, nụ cười say đắm như du hồn em mộng vang. Giàu sang người yêu của em đứng đắn đà hoa, người yêu của em yêu chỉ mình em, không bay bướm là lơ, không như áng chiều trôi lời cho tươi đầu ngồi. Anh ở đâu em cũng chẳng xa, trong đám đông những người thật thà, anh người em mến thương, anh là ngôi thần tượng trọn đời em chỉ yêu anh mà thôi. Hoàng tử của trôi lời cho nơi đây.
trái tim đến trái tim, hai trái tim hòa cùng nhịp đập, hai chúng ta chung một mái nhà, là ngày hạnh phúc đang về bên ta. Từ trái tim đến trái tim, trăm nỗi vui cùng ngàn tiếng cười, ta nắm tay xin chào mọi người và tình yêu tới cho nhau một đời. Vui lên đi trong phút giây này, ca lên đi cho tình xanh mãi, đẹp đóa hoa hồng thơm ly rượu nồng, rộn ràng ngày cưới từng ngày đời mong. Vui lên đi thỏa nỗi mong chờ, cho quên đi bao ngày mong nhớ, rộn rã cung đàn yêu thương ngập tràn, một cuộc đời mới đang chờ đôi ta. Ngày con vui sức giá đó, mẹ cũng cho một chiếc kiềm năm chỉ, vậy là bên kiềm lưỡi cùi một tìm ra cho hai đúng không? Đúng. Giờ không có con tiếng đúng không? Rồi bà mẹ lên đeo con dâu đi. Con đặt cái mặt con đeo con dâu đi. Đeo hả? Đeo. Chú rể đứng vô luôn chú rể. Ngày vui hạnh phúc có em và có anh, bên nhau ta ước thề mãi yêu và yêu mãi, yêu thương trọn muôn đời. Ha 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 ha. Ngày vui hạnh phúc có em và có anh, bên nhau ta ước thề mãi yêu và yêu mãi, yêu thương trọn muôn đời. Chú mặc rượu, chú da nha chưa? Rồi, nãy chưa? Nãy giờ mình mượn là tay thiệt là vui, đám cưới nhà bên rước dâu rộn ràng. Nhìn ông Tư ông cười rất tươi, hôm nay là ngày cưới vợ cho thằng Sáu. Kìa cô dâu dịu dàng lại nến na, cô bác điều khen chúc nhau ly rượu mừng. Bà ba khoe có được chàng rể ngoan, bà với ông Tư giờ chính thức được làm xuôi. Chúc mừng cô dâu mới, vô trăm phần trăm ta chúc mừng chú rể ngoan. Cầu cho hạnh phúc ấm no, chung sức chung lòng đường đến tương lai. Ta vô càng ly chúc mừng cho đàn gái, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn trai. Cầu cho hai họ sống vui, cháu con đầy đàn làng quê thêm rộn ràng. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, ông Tư quá vui nên uống rất nhiệt tình. Còn bà ba chơi thiệt là hết ga, lâu lâu có một ngày phải uống cho thiệt đã. Tình quê hương đúng thiệt là dễ thương, đám cưới nhà quê xứng danh miệt vườn. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình cũng thiệt là linh đình.
Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, đang cưới nhà bên rước dâu rộn ràng. Nhìn ông Tư ông cười rất tươi, hôm nay là ngày cưới vợ cho thằng Sáu. Kìa cô dâu dịu dàng lại nến na, cô bác điều khen chúc nhau ly rượu mừng. Bà ba khoe có được chàng rể ngoan, bà với ông từ giờ chính thức được làm xu giờ đó. Vô trong phần trăm ta chúc mừng cô dâu mới, vô trong phần trăm ta chúc mừng chú rể ngoan. Cầu cho hạnh phúc ấm no, chung sức chung lòng đường đến tương lai. Mừng cho đàn gái, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn trai. Cầu cho hai họ sống vui, cháu con đầy đàn làng quê thêm rộn ràng. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, ông Tư quá vui nên uống rất nhiệt tình. Còn bà ba chơi thiệt là hết ga, lâu lâu có một ngày uống cho nó thiệt đã. Tình quê hương đúng thiệt là dễ thương, đám cưới nhà quê xứng danh miệt vườn. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình cũng thiệt là linh đình. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình bảo đảm là linh đình. Chắc kém chi ai anh.
cùng nắng mưa thế chiều lạnh lùng thế cam, bàn tay nắm lấy bàn tay cùng nhau dìu đến lâu đài tình yêu, cô dâu xinh đẹp mỹ miều chú rể phong độ thật là xứng đôi. Kính thưa tất cả quý vị, kể từ giây phút này hai bạn đã chính thức sống sống trong đời chân trầu quấn lấy thanh cao, chúc hai bạn bên nhau trọn đời. Quý vị hãy tặng cho chúng tôi một tràng vỗ tay thật lớn để tất cả quý vị. Và những chàng vỗ tay của tất cả người đến yêu vì hạnh phúc ngày hôm nay bên cạnh những niềm vui và những niềm hạnh phúc của đôi bạn trẻ. Bên cạnh đó thì vui không thể nào diễn tả được, đó là niềm vui lớn thanh thành các bậc làm cha làm mẹ. Vâng, về phía họ nhà trai xin được mời ông Ngô Quốc Thanh và bà Ngô Thị Thu Hồng sẽ là song thân của chúng ta. Và song song với họ nhà trai thì không thể nào vui bằng được họ nhà gái. Về phía họ nhà gái xin được mời ông Trần Văn Lớn và bà Diệp Thị Liễu sẽ là song thân của cô dâu cùng tiến về sân khấu. Hoa nhà gái của chúng tôi được đến từ Thành Bắc, Thành Long, Châu Thành, Tây Ninh. Trước mắt quý vị đại diện gì đông đủ của hai bên gia đình và cô dâu thứ hệ, những đứng từ mặt đại diện của hai bên gia đình và cô dâu thứ hệ xin có lời cảm ơn đến tất cả vị quan khách có mặt trong buổi tiệc hôm nay. Từ hai bên gia đình xin cúi đầu chào quý khách. Vậy là chúc sức khỏe và lời chào chúc chúc nhất. Say, nếu em đã chén rượu cay, khi xin uống cạn.
để uống nhâm nhi dài chung rượu nồng. Mình mừng cô dâu chú rể thương nhau, chúc họ hạnh phúc nè, ta cùng nâng ly. Một, hai, ba, vô. Mời bạn nâng ly, ta cùng nâng ly, để chúc cho ai có dâu rể quý, để mừng cho ai con cái nó lộc già. Chúc mừng bà con ơi, ta chúc hai họ thêm thân. Một, hai, ba, vô. Mình mừng hôm nay có người thành hôn, mình chúc hai họ sớm có cháu đẻ bầu. Mừng người ta vui lòng mình cũng vui, chúc mừng sức khỏe nhau nè, chúc đời nhau mãi vui. Rồi vui luôn nha bà con ơi, nâng ly lên nè, vui cùng cô dâu chú rể mới nè. Ok, 1, 2, 3, vô. Uống vui vẻ nha, uống say mà không được xỉn nha, nhớ đó nha. Ok. Mời bạn nâng ly, ta cùng nâng ly, để uống nhâm nhi dài chung rượu nồng. Mình mừng cô dâu chú rể thương nhau, chúc họ hạnh phúc nè, ta cùng nâng ly. Một, hai, ba, vô. Mời bạn nâng ly, ta cùng nâng ly, để chúc cho ai có dâu rể quý, để mừng cho ai con cái nó lộc già. Chúc mừng bà con ơi, ta chúc hai họ thêm thân. Mừng người ta vui lòng mình cũng vui, chúc mừng sức khỏe nhau nè, chúc đời nhau mãi vui luôn nha. Mình mừng hôm nay có người thành hôn, mình chúc hai họ sớm có cháu đẻ bầu. Mừng người ta vui lòng mình cũng vui, chúc mừng sức khỏe nhau nè, chúc đời nhau mãi. Quá chịu chơi, tiếng nổ vang ai đám cưới qua mời, thì khăn đóng áo dài đi nhậu ghen. Mừng cô sáu đầu xuân thêm chú rể, bên gia đình anh tám có cô dâu. Hai ông bà hạnh phúc hết như nhau, hai té đẹp đôi thì cô chú cũng đẹp lòng. Chén rượu này tôi xin chúc cho đàn trai, chén thứ hai tôi xin chúc cho đàn bà. Nè nè anh tám tôi mời anh một chén, nè cô sáu cùng ly ta rót rèn. Riêng ly này tôi chúc trao tầng la, riêng ly này tôi chúc gái giai nhân, chúc hết làng ta đều ăn tết cái rần rần. Mời cô bác ta cùng giải khát cứ uống mừng, xuân sang quê mình khang trang, tưng bừng gà cưới khiến chúng tôi cũng rộn ràng. À, cô nào ở quá, anh nào mà ở giá năm mới mừng ăn ra, tôi thề sống pha qua nhà mai mối cho ấm thêm cái tình già. Rồi đây đám cưới vui ai đâu có là đầy. Nè anh tám nhìn hoài chi chỉ sao dạ, cùng lấy với bà xuôi đi cái đà.
xuân năm này anh đám cưới cho con, sang năm rồi anh cưới tiếp cho vui, xuân của lòng ta là không có tuổi già. Ta vô đi, ngồi chiêu buồn quá vậy, uống đi nè, uống như tôi nè, bỏ